Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Mùa đào đã đến rồi, chắc hẳn nhà nào cũng sẽ có một hũ đào ngâm vào mùa này đúng không nào? Nhưng cách ngâm đào như thế nào cho ngon, giòn và giữ nguyên được mùi thơm của đào thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách ngâm đào ngon, giòn và vẫn giữ được mùi thơm của đào, và điều đặc biệt là lên màu rất đẹp. Nếu bạn nào yêu thích món ăn này, hãy cùng vào bếp với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm 3 kg đào. Mình đã sơ chế rửa sạch. Đào chúng ta sẽ chọn loại đào nhẵn và chọn những quả chín tới, cầm chắc tay như thế này là được nhé. Không xanh quá cũng không chín quá thì khi ngâm đào sẽ ngon hơn và thơm hơn. Chúng mình dùng đào lông để ngâm cũng được, nhưng ăn sẽ không giòn và ngon bằng đào bóng nhé. Các bạn thấy không? Những trái đào này rất là bóng và rất là đẹp mắt luôn. Tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng ở đây khoảng 1,5 cân đường, và chúng ta sẽ sử dụng đường vàng và 2 thìa cà phê muối, một quả chanh. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ chuẩn bị một chậu nước. Tiếp theo là chúng ta sẽ cho 2 thìa cà phê muối vào trong chậu nước. Ta sẽ vắt thêm vào đây khoảng 1/2 quả chanh. Nước chanh muối này để lát nữa chúng ta tách đào ra chúng ta ngâm thì đào sẽ không bị thâm. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành tách đào. Mình sẽ dùng dao để chia quả đào thành 4 miếng và chúng ta sẽ cắt sâu vào tận hạt để khi mà chúng ta tách miếng đào ra thì sẽ dễ dàng hơn. Các bạn cũng có thể chia quả đào thành 2 cũng được nhé. Chúng ta sẽ tách từng miếng đào ra trước, sau đó chúng ta mới gọt vỏ. Như vậy thì đào của chúng ta sẽ còn nguyên miếng và sẽ không bị nát. Chúng ta sẽ dùng dao để chúng ta nạy từ từ để cho miếng đào bật ra. Rất dễ dàng các bạn ạ. Đó, chúng mình chia làm 4 này thì khi chúng ta tách từng miếng ra rất là dễ. Sau khi tách những miếng đào này ra rồi thì chúng mình sẽ thả toàn bộ những miếng đào này vào trong chậu nước muối và chanh chúng ta vừa chuẩn bị ban đầu nhé. Nước muối và nước chanh này sẽ giúp cho đào của chúng ta khi ngâm sẽ trắng hơn. Đào đã tách xong, bây giờ mình sẽ tiến hành gọt vỏ nhé. Mình sẽ sử dụng con dao 2 lưỡi để bào phần vỏ của đào, như vậy thì miếng đào sẽ ngon và sẽ đẹp mắt hơn. Phần vỏ đào đã được bào xong, bây giờ chúng mình sẽ đem đi rửa nhé. Trước tiên chúng ta sẽ chuẩn bị một chậu nước sạch để chúng ta rửa đào. Sau đó chúng ta cho toàn bộ phần đào vừa bào vỏ vào trong chậu nước sạch để chúng ta rửa. Tiếp đó là chúng ta sẽ múc số đào này ra rổ để thật ráo nước. Đào sau khi rửa sạch chúng ta sẽ vớt ra rổ và để thật ráo nước. Phần vỏ đào chúng ta sẽ không đổ đi mà chúng mình sẽ rửa thật sạch. Sau đó chúng ta sẽ đem đi luộc để lấy nước. Phần vỏ đào này có mùi rất là thơm nên chúng ta luộc lấy nước thì khi ngâm đào của chúng ta sẽ thơm, giữ được cái mùi thơm tự nhiên của đào nhé. Chúng ta cũng sẽ chuẩn bị một chậu nước sạch.
Sau đó chúng ta sẽ đổ toàn bộ phần vỏ đào vào trong chậu nước sạch này để chúng ta rửa. Vỏ đào sau khi rửa sạch thì chúng mình sẽ vớt ra rổ và để thật ráo nước. Tiếp theo chúng ta sẽ chuẩn bị một nồi nước, và nước ở đây chúng mình sử dụng khoảng 2,5 lít nước nhé. Sau đó chúng ta đậy vung lại chờ nước sôi. Khi nước sôi đều thì chúng ta sẽ đổ phần vỏ đào vào và chúng ta sẽ luộc trong khoảng 5 đến 6 phút nhé. Sau đó chúng ta sẽ đậy vung lại. Sau 5 đến 6 phút thì chúng ta sẽ mở vung ra và chúng ta sẽ vớt toàn bộ cái phần vỏ này ra ngoài. Tiếp theo chúng ta sẽ đổ 1,5 cân đường vào trong nước này chúng ta đun, và đường chúng ta sẽ sử dụng đường vàng để chúng ta ngâm thì món đào của chúng ta sẽ có màu đẹp hơn và sẽ ngon hơn so với chúng ta thắng nước đường nhé. Nếu các bạn cho ít đường quá thì khi ngâm, đào của chúng ta sẽ hay nổi váng và nhanh bị hỏng. Chính vì vậy cho nên chúng ta phải cho lượng đào và lượng đường tương đương nhau để cho cái món đào của chúng ta ngâm để được lâu hơn và sẽ không bị nổi váng, ăn cũng sẽ ngon hơn, miếng đào cũng sẽ trong hơn. Đường vàng sẽ giúp cho món đào ngâm của chúng ta có vị ngọt thanh và ăn cũng sẽ ngon hơn, lên màu cũng đẹp hơn. Sau đó chúng ta sẽ đậy vung và đun nước sôi trở lại. Khi nước sôi trở lại thì chúng mình sẽ múc toàn bộ phần đào vào để chúng ta đun tiếp. Đào này mình cắt làm tư nên mình sẽ đun trong khoảng 3 phút thôi. Còn nếu bạn nào cắt làm đôi thì các bạn sẽ phải đun trong khoảng thời gian 5 phút nhé. Sau đó chúng mình sẽ đậy vung lại và đun cho nước sôi trở lại thì chúng mình sẽ mở vung ra. Khi đào được thì chúng mình sẽ chuẩn bị một chậu nước đá như thế này để chúng ta vớt phần đào vừa luộc vào ngay trong chậu nước đá này nhé. Khi chúng ta vớt đào vừa luộc vào ngay trong chậu nước đá như thế này sẽ giúp cho miếng đào giảm nhiệt, thì miếng đào của chúng ta sẽ không bị nhũn, ăn sẽ giòn hơn và sẽ ngon hơn. Khi đá tan hoàn toàn thì chúng ta sẽ vớt đào ra ngay. Chúng ta không nên ngâm lâu quá, nước sẽ ngấm vào trong đào, làm cho món đào của chúng ta khi ngâm sẽ bị lên váng và lên men. Đào này chúng ta vớt ra và để thật ráo nước. Nếu các bạn có thời gian thì chúng mình sẽ tải ra và để ở dưới quạt để cho miếng đào của chúng ta se lại. Như vậy thì khi ngâm đào sẽ rất là ngon và giòn. Để có vị dai dai nữa, ăn rất là tuyệt. Phần nước đường này chúng ta cũng để thật nguội, sau đó chúng ta mới chế vào để ngâm nhé. Nước đường cũng đã nguội và đào cũng đã ráo nước. Bây giờ chúng mình sẽ tiến hành ngâm đào nhé. Và chúng ta sẽ sử dụng hũ thủy tinh để ngâm thì sẽ an toàn hơn. Chúng ta sẽ múc toàn bộ phần đào vào trong hũ thủy tinh này.
Sau đó chúng ta sẽ đổ nước đường vào. Chúng ta sẽ đổ ngập phần đào nhé. Sau đó chúng ta sẽ đậy nắp lại và để vào ngăn mát tủ lạnh khoảng 5 ngày thì chúng ta sẽ dùng được nhé. Và đây là hũ đào mình đã để trong ngăn mát tủ lạnh được 5 ngày. Bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem nhé. Wow, thơm lắm các bạn. Mùi đào rất là thơm. Và từng miếng đào thì rất là vàng và trong, bóng nữa. Giờ mình sẽ múc ra cốc để cho các bạn cùng nhìn nhé. Mình sẽ múc ra cốc này một chút đào. Miếng đào rất là vàng luôn các bạn. Mùi thơm lắm luôn. Thơm như là đào tươi vậy. Sau đó chúng ta sẽ múc nước vào trong cốc. Tiếp theo ta sẽ thêm vào đây một chút đá. Cài thêm vào đây một lát chanh. Thêm một ngọn bạc hà nữa. Và chúng ta có một cốc đào ngâm ngon tuyệt rồi. Và bây giờ mình sẽ thưởng thức thành phẩm của mình thôi. Mình sẽ thử miếng đào trước nhé. Các bạn thấy không, miếng đào rất là trong, vàng. Và bây giờ mình sẽ thưởng thức xem thế nào nhé. Mời các bạn. Rất ngon các bạn ạ. Đào rất giòn và hơi dai dai, có vị chua chua ngọt ngọt. Và đặc biệt là mùi thơm của đào không hề bị mất. Rất ngon luôn các bạn. Vậy là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn cách ngâm đào rồi. Nếu bạn yêu thích món ăn của mình, hãy cho mình một like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở video lần sau.